Người đàn ông này đang ở trong rừng sâu, bất ngờ nhìn thấy một nữ quỷ bị quỷ sai truy sát. Anh ta căng thẳng nắm chặt chiếc quạt giấy trong tay. Khi nữ quỷ lướt qua trước mặt, anh ta nhanh chóng nhắm mắt lại. Sau khi nữ quỷ đã chạy qua, một cây bút của phán quan cũng nhanh chóng lao qua trước mặt. Nữ quỷ bị cây bút đâm trúng lập tức đau đớn ngã xuống đất. Người đàn ông lặng lẽ quay đầu liếc mắt một cái. Lúc này, tên đầy tớ đang nghỉ ngơi đột nhiên thức dậy, giục công tử mau mau lên đường, mà vị công tử cũng chỉ có thể giả vờ như chưa nhìn thấy gì, cùng tên đầy tớ rời khỏi đó. Nhưng vừa đi được 2 bước trời đột nhiên mưa gió sấm chớp ầm ầm. Thế nên họ đã trốn vào trong một ngôi chùa hoang để tránh mưa. Nhưng vừa ngồi sưởi ấm chưa được bao lâu, đột nhiên lại bị nữ quỷ ban nãy bị truy sát, xuyên qua cánh cửa đi vào nơi bọn họ đang ngồi. Nữ quỷ vẫn nghĩ rằng vị công tử trước mặt không nhìn thấy mình, nên cô liền vội vàng ngồi xuống cạnh đống lửa. Thấy quần áo đã bị ướt hết, cô ấy cứ thế mà thản nhiên cởi chiếc áo ra. Vị công tử nhìn thấy thì nhất thời sững sờ, mà nữ quỷ cũng phát hiện vị công tử ở trước mặt này hình như đang nhìn trộm mình, liền vội vàng mặc áo lại, sau đó giơ tay ra cua qua cua lại ở trước mặt anh ta. Không lẽ anh ta nhìn thấy mình sao? Rõ ràng ban nãy anh ta cứ chằm chằm nhìn mình mà. Ê, công tử, anh nhìn thấy tôi sao? Vị công tử vì để che giấu sự nghi ngờ của đối phương, nên chỉ biết ngồi im bất động. Nữ quỷ cảm thấy chuyện này có chút đáng nghi, liền nhoài người tới phía trước mặt anh ta. Anh, nhìn thấy tôi sao? Sau đó giơ ngón tay nhấn lên mặt anh ta. Vị công tử lúc này vẫn cố gắng chịu đựng, nếu không thì sẽ bị phát hiện mất. Cô nhìn thấy công tử không có phản ứng gì mới yên tâm. Sau đó chu môi lên, định ABCXYZ gì đó, thì lại bị tên đầy tớ bên cạnh làm cô giật nảy cả mình. Cô tức giận đi tới ngồi lên người của tên đầy tớ, sau đó nhìn khuôn mặt đẹp trai, khí chất ngời ngời của vị công tử, bắt đầu lẩm bẩm kể về những việc mà mình đã trải qua. Hóa ra cô gái tên là Bunhi. Vào một buổi chiều 3 năm trước, cô vừa tỉnh dậy từ giấc mơ, thì đột nhiên phát hiện bản thân đang bị một tên quỷ sai kéo xuống âm phủ, hơn nữa tay còn bị buộc bằng một sợi dây màu đỏ. Đúng vào lúc cô đang hoảng loạn, sợi dây màu đỏ đột nhiên tuột ra. Nắm lấy cơ hội cô vội chạy trốn khỏi đó. Bởi vì cô đã hoàn toàn quên mất ký ức khi còn sống, ngay cả tên lẫn nơi ở của mình cũng không nhớ được, đến việc bản thân tại sao lại chết cô cũng không biết. Vậy nên cô đã biến thành dã quỷ, cô cùng với những tên tiểu quỷ chưa đầu thai như cô, đi tìm kiếm nguyên nhân về cái chết của mình. Mặc dù luôn gặp phải sự truy đuổi của bọn quỷ sai, nhưng cô có thể dựa vào trí thông minh của mình biến nguy thành an. Unzo cảm thấy cực kỳ khó chịu với những lời cằn nhằn của cô, nên quay người vào trong góc nằm ngủ. Nhưng Bunhi vẫn chưa nói xong. Cô đi theo tới bên cạnh anh, ngồi xuống định tiếp tục kể, nhưng lại nhìn thấy Unzo đã bắt đầu ngáy, liền đặt lưng nằm xuống bên cạnh. Bunhi từ trước đến nay chưa từng được trải nghiệm tình yêu nam nữ, nhìn thấy khuôn mặt khôi ngô của Unzo, trong lòng đột nhiên lại sinh ra suy nghĩ không đứng đắn, vậy nên nằm xuống bên cạnh anh ngủ một đêm. Sáng hôm sau vừa mới tỉnh lại, Unzo đã mang theo tên người hầu của mình đi vào trong thành, muốn nghe ngóng tin tức về người mẹ đã mất tích. Nhưng lúc ở trên đường, lại phát hiện có thứ không sạch sẽ đi theo sau lưng mình, vậy nên anh ta liền bảo tên người hầu tránh sang một bên, sau đó đi tới góc đường, gọi tất cả những tên dã quỷ đi theo sau lưng ra. Bọn dã quỷ phát hiện Unzo thật sự có thể nhìn thấy mình, liền lập tức quỳ xuống dưới đất, muốn cầu xin anh đi tới nha phủ minh oan cho mình. Nhưng Unzo lại lạnh nhạt từ chối thỉnh cầu của bọn họ. Cũng lúc này, Bunhi trốn ở trên mái nhà nhìn thấy cảnh này liền nở một nụ cười lạnh lùng. Nhìn xem, rõ là anh có thể nhìn thấy quỷ mà, vậy mà tối qua còn muốn lừa mình sao? Nói xong, cô liền bí mật đi theo Unzo nhưng lại bị anh tóm được. Lúc này Bunhi cảm thấy rất ngạc nhiên, vì anh chàng này không chỉ nhìn thấy mình, mà còn có thể chạm được vào người mình. Đúng lúc cô đang cực kỳ ngạc nhiên, Unzo lại vung tay hất cô ra. Bunhi tò mò hỏi anh muốn nghe ngóng tung tích của cô nương nhà ai vậy? Nhưng Unzo không trả lời mà còn tức giận bảo cô hãy biến đi. Nhưng Bunhi lại đi theo sau anh lải nhải không ngừng. Có phải tôi rất phiền không? Biết rồi sao còn không mau biến đi? Aigu, sao có thể biến đi được chứ? Dù nói thế nào chúng ta cũng là quan hệ chung chăn chung gối mà. Cô bị điên à? Ai chung chăn chung gối với cô? Không phải tối hôm qua chúng ta ngủ cùng nhau à? Lẽ nào phải gạo nấu thành cơm rồi mới tính sao? Nghe thấy Bunhi nói như vậy, Unzo tức tới đau hết cả đầu, nhưng Bunhi lại vẫn nhất quyết không từ bỏ, bắt Unzo phải giúp cô tìm ra nguyên nhân cô chết. Unzo muốn mặc kệ cô nhưng Bunhi lại cứ dai như đỉa đói, sống chết dính lấy anh ta. Unzo lúc này mất hết kiên nhẫn, anh móc từ trong ống tay áo ra một đống hạt đậu đỏ. Cái gì vậy? Làm cái gì vậy hả? Bunhi nhìn thấy liền bị dọa tới biến sắc, nếu như bị hạt đậu đỏ ném trúng, nói không chừng cô sẽ bị hồn bay phách lạc. Unzo giơ tay ném hạt đậu đỏ ra, Bunhi liền vội vàng né. Bunhi ngẩng lên thấy mình không việc gì, mà Unzo lại mỉa mai nói với cô, nếu như còn tiếp tục bám theo, thì lần sau thứ anh ta sẽ ném sẽ là hạt đậu đỏ thật. Bunhi thấy như vậy thì cực kỳ tức giận. Chẳng qua tôi chỉ muốn anh giúp tìm hiểu nguyên nhân cái chết của tôi thôi mà, cũng khó như vậy sao?
Nhưng Unzo lại nói với cô, anh không phải sử đạo, những chuyện như này không phải do anh quản lý. Là sử đạo thì anh có thể giúp tôi sao? Nghe thấy Bunhee nói như vậy, Unzo lộ ra vẻ mặt khinh thường nói với cô, nếu như mình thực sự có thể làm sử đạo, thì chắc chắn sẽ giúp cô tra rõ chân tướng. Nghe được lời của Unzo, Bunhee lập tức tìm tới một thầy bói ở trong thành. Sao mà lại tới nữa, lại trốn ở chỗ nào hả? Ở bên trên này. Mặc dù thầy bói không nhìn thấy Bunhee, nhưng vẫn có thể nghe thấy cô nói chuyện. Bunhee nói với thầy bói, muốn cô ta giúp mình một chuyện, sau này đợi đến lúc cô ta đi lừa người, Bunhee có thể bí mật giúp cô ta làm phép. Vậy nên vào ban đêm, thầy bói liền tìm tới mấy ông quan huyện, nói với bọn họ, mình xem quẻ có thấy một vị thần tiên có thể đảm đương được chức vụ sử đạo. Thế là vào lúc nửa đêm, mấy ông già của huyện nha liền đánh ngất Unzo, sau đó nhân lúc trời tối bắt cóc anh đi, còn thay cho anh một bộ quần áo khác, rồi vứt vào trong phủ của sử đạo, mà theo truyền thuyết phủ này đã bị ma ám từ lâu. Đúng vào lúc Unzo đang loay hoay tìm cách cởi dây thừng ra, bên ngoài cửa đột nhiên lại truyền tới tiếng động. Sử đạo, tôi đại diện cho huyện nha của Mia Giang, hoan nghênh ngài tới nhậm chức. Cái gì cơ? Mấy vị quan già ở bên ngoài phòng sau khi hoan nghênh Unzo một lượt, liền lập tức thảo luận với nhau, ngày mai làm thế nào để tới thu thập xác của anh. Lúc này ngọn nến trong phòng bắt đầu lập lòe, một nữ quỷ tóc tai bù xù, treo lơ lửng trên xà nhà từ từ rơi xuống. Ngoan ngoãn cút xuống cho tôi, nếu không tôi sẽ túm tóc của cô rồi buộc lên cửa đấy. Nghe thấy Unzo nói như vậy, Bunhee liền vội vàng nhảy từ trên xà nhà xuống, sau đó lại vội vàng cởi dây thừng buộc ở tay ra cho Unzo, thẹn thùng nói với anh, người ta đã giúp đằng đó làm sử đạo rồi, đằng đó nhất định phải giúp người ta điều tra rõ ràng nguyên nhân cái chết đó. Unzo cạn lời với cái giọng điệu xến sẩm của cô. Không phải chứ, sao mà cô phải phát ra cái giọng điệu sởn tóc gáy thế hả? Bunhee nói với anh ta, là do cô nghe theo lời của thầy bói ở trong thành nói, lúc nhờ nam nhân nhất định phải ăn nói ngọt ngào một chút, có như vậy nam nhân mới tận tâm tận lực giúp đỡ mình. Vậy nên những sử đạo trước đây đều là vì không đồng ý, nên cô liền giết hết sạch bọn họ sao? Nghe Unzo nói, Bunhee vội vàng giải thích, không phải ai cũng có thể nhìn thấy ma quỷ. Trước đây cô vì cầu xin bọn họ giúp đỡ mình, nên đã mua vài viên thuốc hiện hình ở chợ quỷ của âm phủ. Sử đạo. Ai, là ai đấy? Sử đạo. Giúp tôi rửa sạch oan khuất đi mà. Người đầu tiên vừa mới nhậm chức sử đạo bởi vì tim không tốt, mới nhìn thấy cô chưa được bao lâu đã đột tử. Bunhee liền rút ra được một bài học kinh nghiệm. Đợi tới lúc người thứ hai lên nhậm chức sử đạo, cô liền dốc lòng trang điểm thật xinh đẹp. Nhưng lần này bởi vì thuốc không đủ, cô chỉ ăn có nửa viên nên mới biến thành như này. Vị sử đạo thứ hai cứ thế mà cũng về với tổ tiên. Cuối cùng là một vị đại tướng quân, thân mang áo giáp. Bunhee thấy như vậy thì tưởng rằng mình được cứu rồi, không ngờ ông ta lại cũng là một tên chỉ được cái mã bên ngoài, cuối cùng cũng không thoát khỏi số mệnh bị dọa chết. Sau khi nói xấu bọn họ xong, Bunhee lại hóa thân vào sự nghiệp diễn xuất, cố gắng lắm mới nặn ra được hai hàng nước mắt nóng hổi, muốn giành được sự đồng cảm của Unzo, nhưng lại bị Unzo chán ghét đuổi đi. Cô tức giận tìm tới thầy bói, trách móc những thứ mà cô ta dạy mình không hữu dụng tí nào cả, nhưng thầy bói lại nói, nguyên nhân mà cô thất bại là do cô chưa đủ xinh đẹp. Nam nhân ấy mà, tôi chưa từng gặp qua người nào không thích những mỹ nữ xinh đẹp cả, cô hiểu rồi chứ? Bunhee liền vội vàng hỏi thầy bói mình phải làm như thế nào. Thầy bói liền bảo cô quay về thay một bộ váy thật đẹp, tô son đánh phấn thật kỹ. Nhưng ma quỷ chỉ có thể cầm vào đồ mà người sống đã cúng cho mình, mà cô lại không có người thân, đi đâu tìm những thứ đồ đó được. Đột nhiên lúc này, não Bunhee bỗng nảy số. Đúng rồi, cô đốt cho tôi không phải là ổn rồi sao? Cô cúng cho tôi là được mà. Tôi lấy tiền ở đâu ra chứ? Tiền này thì có gì mà khó chứ? Cô với thầy bói cùng nhau đi tới chợ phiên. Bunhee nói cô sẽ làm phép che mắt để thầy bói lấy giúp mình một vài thứ, và đồng ý chỉ cần thầy bói giúp mình làm xong chuyện này, sau này cô tuyệt đối sẽ không tới làm phiền thầy bói nữa. Thầy bói chỉ có thể đi tới trước quầy hàng, bắt đầu lấy đồ theo chỉ bảo của Bunhee. Lấy đồ xong, hai người họ đang đi ra khỏi chợ phiên thì đụng phải quan binh. Thầy bói căng thẳng làm rơi hết đồ vừa lấy được xuống đất. Lúc này những chủ quầy hàng ở sau lưng cũng hét to bắt lấy tên trộm. Thầy bói thấy vậy thì vội vàng bỏ chạy, đúng lúc cô ta sắp bị bắt, Bunhee liền vội vàng lao đến, một chân đạp tên quan binh ngã xuống, còn dùng tay giữ hai người bán hàng lại và bảo thầy bói nhanh chạy đi. Unzo đứng ở bên cạnh nhìn thấy nhưng không nói gì. Đúng lúc này, những tên tiểu quỷ ở trên đường đang xem náo nhiệt dường như nhìn thấy gì đó, hoảng sợ bỏ chạy. Hóa ra là âm binh ở trên trời nhìn thấy cảnh này nên đã đuổi theo xuống. Bọn họ móc bút phán quan ra liên tục tóm lấy những tên tiểu quỷ đang chạy trốn. Lúc Bunhee đang trốn chạy vừa hay lướt qua Unzo. Unzo nhìn thấy cây châm cài tóc trên đầu của Bunhee, giống y hệt với cây châm cài tóc năm đó của mẹ mình, liền vội vàng tìm một con ngựa ở bên đường, sau đó đuổi theo Bunhee. Lúc tên quỷ sai sắp đuổi kịp Bunhee, Unzo đột nhiên phi ngựa tới, một tay kéo cô ngồi vào lòng mình. Bunhee quay đầu lại, nhìn thấy âm binh vẫn đuổi theo, liền móc trong ngực ra một nắm hoa đào, ném về phía hắn ta.
Âm binh đã dừng lại để phòng thủ, nhưng vẫn không cẩn thận bị hoa đào cứa vào má. Unzo mang theo Bunhee chạy tới bên bờ sông. Sau khi xuống ngựa, nhìn thấy Bunhee vẫn ngồi yên, liền ôm cô xuống rồi thuận tay rút cây châm của cô ra. Sau khi xác nhận cây châm này chính là cây châm ban đầu mình tặng cho mẫu thân, Unzo liền hỏi Bunhee, cái này cô lấy từ đâu ra? Nhưng Bunhee lại giật cây châm lại, nói với anh, lúc cô chết đã mang nó theo bên người rồi, cô cũng không biết là từ đâu mà có. Sau khi cô cảm ơn Unzo xong liền xoay người rời đi. Nhưng Unzo lại đột nhiên gọi cô lại. Cô đợi một chút. Lúc này Unzo nghĩ, nếu như có thể giúp cô ta tìm lại ký ức, nói không chừng có thể nghe ngóng được tin tức của mẫu thân. Tôi sẽ giúp cô tìm hiểu thân phận, còn có tên họ của cô nữa. Nghe thấy Unzo nói như vậy, Bunhee vui tới cười không ngậm được miệng. Mà ở bên này, tên quỷ sai vừa nãy đuổi theo Bunhee thất bại lên tới thiên đình, đem chuyện vừa xảy ra nói với Ngọc Đế. Ngọc Đế nghe xong lại không hề trách móc hắn ta. Lúc này Diêm Vương cũng đi tới. Ông ta nhìn tên quỷ sai ở trước mặt, sau đó giở giọng điệu đầy ẩn ý. Tôi nghĩ thế nào cũng không hiểu, dây khóa hồn sao lại tuột ra được nhỉ? Tên quỷ sai nghe xong không nói gì. Sau đó Diêm Vương lại liếc mắt sang Ngọc Đế. Ngọc Đế nói với ông ta, thế gian vạn vật, trăm chuyến luân hồi, rồi cũng sẽ có một ngày, tất cả đều sẽ quay về vị trí ban đầu. Sau đó đi tới bên cạnh con cừu nhỏ của mình, vô cùng thân thiết vuốt ve đầu nó. Ngay sau đó một đám mây ma thuật bay qua. Trong chốc lát, dưới nhân gian đổ một trận mưa lớn. Bởi vì người phàm không thể thấy được Bunhee, mà Unzo lại muốn tìm kiếm manh mối, nên định vẽ cho cô một bức chân dung. Bunhee nhìn thấy Unzo rất nghiêm túc, còn tưởng rằng anh rất đáng tin cậy. Nhưng không ngờ, sau khi nhìn thấy bức tranh, cô liền ngơ người. Nhìn đây. Cái này. Anh vẽ cái thứ gì đây? Cuối cùng trải qua một đêm vật lộn, hai người họ mới có thể vẽ ra một bức, đại khái có thể nhìn ra được là chân dung vẽ người. Lúc Bunhee đang cẩn thận nhìn bức chân dung, thì Unzo lại đột nhiên bật dậy, giật lấy bức vẽ. Cho dù cái thứ này được dán ở bên ngoài, cũng không có ai có thể nhìn ra đâu. Anh ta hỏi Bunhee cô chết ở nơi nào, không bằng đi tới nơi đó tìm manh mối, nhưng Bunhee lại nói thẳng cô không biết. Bây giờ cô chỉ biết có hai chuyện, một là bản thân là một nữ quỷ đã mất đi ký ức 3 năm rồi, còn lại chính là ở bụng của cô hình như bị đâm một nhát. Có khi nào tôi là bị đâm chết không? Này, chuyện quan trọng như này sao cô không nói sớm hả? Là ai vừa mới nói mình chỉ cần vẽ một bức chân dung là có thể giải quyết vấn đề hả? Ngày hôm sau, Unzo đi tới huyện nha, bảo quan huyện tìm hết tất cả hồ sơ về những vụ án giết người ở trong huyện ra, muốn tìm ra manh mối từ trong đó. Nhưng tìm một lượt lại không phát hiện ra cái gì cả. Vào buổi tối khi đang trên đường trở về, anh ta đột nhiên nhìn thấy một gian phòng đang sáng đèn. Unzo cảm thấy không đúng lắm, liền thuận chân vượt tường nhảy vào. Sau khi đi vào trong gian phòng, anh nhìn thấy bày ở trên bàn là một đống vật phẩm trang sức của nữ nhân. Anh ta cầm một cái hộp ở trên bàn lên, vừa định mở ra xem thì bên ngoài có một người đàn bà chạy vào, bảo anh nhanh để đồ vật về lại nguyên chỗ cũ. Sau khi nghe ngóng xong, Unzo mới biết căn phòng này là căn phòng của tiểu thư nhà sử đạo trước đây. Đến hôm nay tiểu thư đã mất tích một cách kỳ lạ được 3 năm rồi. Vậy nên, mỗi lần tới ngày này, người vú nuôi chăm sóc cô trước đây đều sẽ thắp đèn sáng trong căn phòng đợi tiểu thư quay về nhà. Cô gái đã qua đời 3 năm này cuối cùng đến hôm nay cũng có thể quay về ngôi nhà trước đây của mình. Nhìn thấy tờ son nước ở trên bàn, còn có hình thêu giống y hệt với hình trên bộ váy đang mặc trên người, Bunhee cảm thấy vô cùng kinh ngạc. Unzo tìm tới những tên quan lại trong huyện nha, muốn bọn họ tiếp tục nghe ngóng tin tức về Bunhee. Nhưng tên quan huyện lại nói, bọn họ cũng chưa từng nhìn thấy chân dung của Bunhee. Chỉ biết được khi còn sống, cô có mối hôn ước với một vị công tử ở trong thành. Nhưng vào một đêm khuya nọ, cô lại bí mật bỏ trốn theo một tên người hầu, từ đó không nghe thấy tin tức nào nữa. Sau khi biết được những tin tức này, ngày hôm sau, Unzo liền mang theo Bunhee tìm tới phủ đệ, nơi mà vị hôn phu trước đây của cô đang ở. Nhìn thấy công tử khôi ngô tuấn tú đang ngồi vẽ tranh, tim của Bunhee bỗng nhiên đập thình thịch thình thịch. Cô liền nói chuyện này với Unzo, nhưng Unzo lại cảm thấy cô bị bệnh rồi. Cô bị bệnh rồi sao? Cô là quỷ đó, sao có thể có tim đập chứ hả? Nói thật, cô không phải bị mất trí đâu, mà là bị đụng hư não rồi. Bunhee vỗ vào ngực mình nói, là thật đó. Unzo liền giơ tay lên đằng trước muốn sờ thử. Sau khi cảm thấy không ổn, Unzo muốn đi vào phủ kiểm tra, nhưng lại bị Bunhee xấu hổ kéo chạy ra khỏi chỗ đó. Hai người đi tới một quán rượu nhỏ, Unzo bất lực hỏi cô tại sao lại không dám vào. Có thể là do tôi từng thật lòng thích. Cái gì cơ? Có thể là do tôi từng thật lòng thích người đàn ông đó. Unzo nghe thấy xong liền tức tới bật cười. Không phải là tôi nói đâu. Nhưng mà...
Cô còn bỏ chạy theo người khác rồi mà còn nói thích cái gì nữa hả? Anh ta nói với Bunhee, nếu như muốn điều tra rõ ràng chân tướng, vậy thì nhất định phải đi tới chỗ vị hôn phu của cô để tìm kiếm manh mối. Nhưng Bunhee lại nói, có thể đi, nhưng cô muốn phải trang điểm xinh đẹp một chút. Mặc dù đối phương không nhìn thấy mình, nhưng cô cũng không muốn ở trước mặt vị hôn phu mà lại nhếch nhác như vậy. Cuối cùng cô vì uống nhiều mà gục luôn ở trên bàn. Unzo mất kiên nhẫn chỉ có thể cõng Bunhee ở sau lưng. Anh tìm tới nhà của thầy bói còn tưởng rằng Unzo là tới tìm mình để xem mệnh, đang định tiến lên phát huy tài năng, lại nghe thấy tiếng của Bunhee. Tôi ở đây này, tôi có chuyện tìm cô. Này, không phải cô nói sẽ không tới nữa sao? Sao mà cô lại? Bunhee muốn nhờ thầy bói dùng tơ lụa loại tốt nhất làm cho mình một bộ váy. Thầy bói nghe xong còn tưởng rằng Bunhee bị ngốc rồi. Tôi cảm thấy hay là cô ăn tôi đi cho rồi. Nhìn thấy cục vàng trên mặt đất, thầy bói liền ngơ người. Mà Bunhee nhìn thấy Unzo có nhiều tiền như vậy, trong chốc lát cũng bị thuyết phục. Lúc đang đo số đo cho Bunhee, không khí của hai người lại có chút ngại ngùng khó hiểu. Nhìn thấy Unzo đang tỉ mỉ lấy số đo cho mình, trong lòng Bunhee có một loại cảm giác nói không nên lời. Nữ quỷ trang điểm cẩn thận cho bản thân một lượt. Sau đó, vừa bước ra khỏi cửa phòng, Unzo, người đang giúp cô tìm kiếm thân thế, nhìn thấy bộ dạng này của cô bỗng ngơ người. Bunhee bước tới hỏi Unzo, mình trang điểm lên nhìn như thế nào. Unzo mặc dù bị kinh ngạc nhưng vẫn cứng miệng nói với cô. Không khác mấy so với trước đây, chỉ khác là lúc trước thì đầu bù tóc rối thôi. Anh ta bảo Bunhee ở trong phòng đợi anh, mình sẽ đi tới phủ của vị hôn thê hẹn cậu ta ra. Nhưng chưa đi được bao xa đã bắt đầu nói xấu Bunhee. Thà để tóc tai bù xù như ban đầu còn đẹp hơn, có điều không cần biết như thế nào, quả nhiên vẫn là người đẹp vì lụa, lúa tốt vì phân. Mà Bunhee ở bên này, bởi vì cảm thấy buồn chán nên ra ngoài đi dạo. Cô đi tới trước một con đường, đột nhiên nhớ ra ở chợ quỷ của âm phủ có một loại thuốc, có thể làm cho người khác nhìn thấy mình, nên muốn đi mua một ít về, để vị hôn phu có thể nhìn thấy cô. Nhưng khi vừa đi tới cửa vào chợ quỷ, đã bị một đám tiểu quỷ để mắt tới. Vừa vào chợ quỷ bọn họ liền muốn bắt cóc cô, hơn nữa còn dẫm lên bộ váy mới của cô. Bunhee cực kỳ tức giận liền đánh lại bọn họ. Nhưng dù cho cô có phi phàm đến đâu thì ít vẫn không địch lại được nhiều, cuối cùng bị bọn tiểu quỷ bắt tới trước mặt tên đầu sỏ. Đúng vào lúc tên đầu sỏ muốn động tay động chân với cô, Unzo đột nhiên từ đằng sau xuất hiện, dùng một tay kéo Bunhee vào trong lòng mình. Nhìn thấy bộ váy mới của cô bị vấy bẩn liền lập tức trách mắng cô. Cô có biết bộ váy này đắt như nào không hả? Đại ca, người này đang làm gì vậy? Tên quỷ đầu sỏ đứng bên cạnh nhìn Unzo hoàn toàn không để mình vào mắt, vậy nên liền bảo bọn tiểu quỷ dạy cho anh một bài học. Nhưng mới giao đấu chưa được bao lâu, quỷ sai đã đột nhiên từ bên ngoài ập vào bằng đường cửa sổ. Unzo nhìn thấy liền vội vàng kéo Bunhee bỏ chạy ra ngoài. Lúc này, trời đột nhiên đổ mưa lớn. Unzo kéo Bunhee chạy trong mưa đi, tới nơi đã hẹn gặp với vị hôn phu của cô. Bộ váy bị dính bẩn, bây giờ còn bị ướt như chuột lột thế này làm Bunhee cực kỳ tức giận. Cô ngẩng mặt lên trời mắng Ngọc Đế là một lão già đáng ghét. Ông là cái đồ lão già đáng chết. Mà lời nói này vừa hay bị Ngọc Đế và Diêm Vương ở trên trời nghe thấy toàn bộ. Có người đang mắng người làm chủ của ba cõi chúng ta kia kìa Ngọc Đế. Hắn ta là mắng đồ ông già đáng ghét, nhưng mà tôi có phải ông già đâu. Bởi vì vị hôn phu thất hẹn không đến, Unzo tức giận đang định quay về, thì nhìn thấy một đám người đang hoang mang chạy về phía bên ngoài thành. Anh ta liền gọi tên người hầu của mình trong đám người quay lại, hỏi cậu ta nguyên do. Ở trên ngọn đồi ở ngoài thành phát hiện xác của một cô gái trẻ. Cái gì cơ? Hình như là xác của cô tiểu thư nhà Sử Đạo trước đây. Cái gì cơ? Nghe thấy lời của tên người hầu, Unzo liền vội vàng chạy tới hiện trường. Đến nơi, Unzo nhìn thấy ma vú nuôi của Bunhee đang ngồi trước một cỗ thi thể khóc lóc, và chiếc váy thi thể nữ nhân đó đang mặc trên người chính là chiếc váy của Bunhee. Unzo tiến lên lật tấm chiếu lên, anh phát hiện ra đây chính là thi thể của Bunhee, nhưng trên người thi thể không hề có chiếc châm của mẹ anh. Cuối cùng ngày hôm nay Bunhee cũng đã tìm thấy xác của chính mình, nhìn thấy bản thân được người ta đắp chiếu lên, Bunhee bi phẫn quay đầu đi, cứ thế chạy như điên đến một nơi thật xa. Trên đường, cô nhớ lại lúc mình mới chết, người đi trên đường đều đi xuyên qua người cô khiến cô bị dọa sợ hét ầm lên. Khi đó vì đói mà cô phải đến ăn trộm đồ cúng ở trước cửa nhà người khác, sau đó bị mấy tiểu quỷ bắt được rồi đánh cho một trận. Sau này, vì sống sót mà cô cũng bắt đầu đi cướp đồ ăn từ người khác. Mỗi ngày, cô không chỉ phải đối mặt với vô số tiểu quỷ khó nhằn, mà còn phải chạy trốn khỏi sự truy bắt của quỷ sai. Nhưng tất cả những điều này chưa từng làm tan nát trái tim cô, vậy mà trong khoảnh khắc nhìn thấy thi thể của bản thân, tuyến phòng thủ của Bunhee đã hoàn toàn bị chọc thủng. Ở một bên khác, vị hôn phu của Bunhee, thiếu gia Joha cũng đã đến hiện trường nơi phát hiện ra thi thể của cô. Những người hầu bên cạnh đang định khiêng xác về phủ nhưng đúng lúc này, Unzo xuất hiện, anh lấy thân phận Sử Đạo ra để chặn họ lại. Thiếu gia Joha ỷ vào cha mình làm quan,
muốn ép Unzo để hắn đem thi thể của Bunhi đi, nhưng lại bị Unzo dứt khoát từ chối. Đến tối, Bunhi bi vẫn ngồi trước xác của mình. Thì ra cô trông như thế này ạ. Thì ra mũi trông như vậy, miệng trông như vậy, mắt trông như vậy, thật xinh đẹp. Cô không hiểu tại sao mình lại chết ở nơi bẩn thỉu lạnh lẽo đến thế, tại sao mình lại cứ như một túi rơm bị người khác ức hiếp thành cái bộ dạng này. Cô chạy lên nóc nhà, muốn cầu xin Ngọc Đế giúp cô tìm ra chân tướng. Nhưng đang nói thì lại bị cơn bi phẫn không kiềm chế nổi mà mắng Ngọc Đế hết lần này đến lần khác. Rốt cuộc ngươi có thể giúp ta hay không vậy, cái lão già xui xẻo này nữa. Nghe thấy tiếng của Bunhi, Ngọc Đế đang chơi cờ với Diêm Vương, đột nhiên dùng mình một cái. Ây da, thật là phiền quá đi mà. Bunhi thấy cầu xin Ngọc Đế không được bèn tìm đến ba thầy bói. Cô tên là Ziel. Cô dẫn Ziel đến một khách sạn hoang vắng. Ziel giúp Bunhi gỡ tấm phù chú trên cửa ra. Sau đó hai người đi vào bên trong một gian phòng. Cô bảo Ziel làm theo phương pháp ghi trong vu thư, kéo tấm phản gỗ trên tường ra. Sau đó Bunhi thổi một luồng hơi vào tai Ziel. Trong chớp mắt, trên người Ziel mọc ra đầy bọt nước. Bunhi bảo cô nhịn một chút, đợi một lát nữa làm theo ám hiệu của cô. Đến lúc đó cô sẽ quay về âm phủ, không bao giờ làm phiền Ziel nữa. Quả nhiên chẳng bao lâu sau, vì Bunhi làm hại con người nên quỷ sai lập tức xuất hiện bên trong khách sạn. Bunhi muốn quỷ sai đưa cô đi gặp Ngọc Đế, nhưng quỷ sai nói với cô, loại dã quỷ như cô chỉ có thể trực tiếp đến địa phủ, không hề có quyền lợi được gặp Ngọc Đế. Đúng vào lúc quỷ sai tiến lên định tóm lấy Bunhi, Bunhi lập tức hét lên. Ziel nghe thấy ám hiệu, vội vàng đẩy tấm phản gỗ còn lại chèn lên bên trên tấm kia. Ngay tức thì, một chiếc hố đen vô cùng lớn xuất hiện trên tường, quỷ sai cũng theo đó bị hút vào trong. Cuối cùng quỷ sai bất lực, chỉ đành chấp nhận yêu cầu của Bunhi. Theo sự chỉ dẫn của đèn gọi hồn, hai người đến bờ sông Hoàng Tuyền, sau đó gọi thuyền đến rồi quỷ sai đưa Bunhi lên đường đến Thiên Đình. Chẳng mấy chốc hai người đã đến bên một thác nước, sau khi lao xuống dưới thác, Bunhi bị đưa đến một sơn động. Quái vật áo trắng ở trước động nhìn thấy có người đến, lập tức lao nhanh đến trước mặt Bunhi, hắn nhìn chằm chằm mắt của cô, bắt đầu tiến hành thăm dò. Còn ở một bên khác, Unzo đã biết được chuyện Bunhi quay về âm gian từ miệng của Ziel. Mặc dù Unzo có chút chán nản, nhưng cũng cảm thấy đối với Bunhi mà nói, đây chính là kết quả tốt nhất. Ngày hôm sau, Unzo tìm đến các vị quan sự của huyện nha, bảo bọn họ tập hợp các thôn dân trong thôn lại. Anh muốn tổ chức một tang lễ long trọng cho Bunhi, để cho phần xác thịt của cô được an nghỉ. Nhưng vào ngày tổ chức tang lễ, Unzo vừa mới mặc xong tang phục, chuẩn bị đi tế lễ. Vừa mới bước ra khỏi cửa thì lại nhìn thấy một cảnh không thể tưởng tượng nổi. Miệng của Huynh bị dán lại rồi à? Cái gì cơ? Lại được nhìn thấy ta, Huynh có vui không? Nhìn thấy Bunhi quay lại, Unzo vô cùng kinh ngạc. Lúc này Dancel cũng vừa mới bước ra khỏi phòng. Đây là ai vậy? Cô cũng đến đưa tang à? Nghe thấy lời của Dancel, Unzo lập tức sững người ngay tại chỗ. Tại sao người hầu bên cạnh anh cũng nhìn thấy sự tồn tại của Bunhi? Dancel còn định tiến lên bắt chuyện với cô nhưng bị Unzo lôi lại. Sau đó hắn bị đuổi ra khỏi viện tử. Unzo tóm chặt lấy Bunhi, anh kích động hỏi cô chuyện gì đang xảy ra. Ta được Ngọc Đế hồi sinh rồi. Nghe thấy tin rợn người này, Unzo vội vàng lôi Bunhi vào trong nhà. Anh truy hỏi cô rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Thì ra lúc ở trong sơn động, quỷ sai lườm quái vật một cái, quái vật lập tức lùi lại phía sau đó mở ra một cánh cửa cho hai người. Bunhi thấy vậy vội đi theo quỷ sai vào trong. Mở mắt ra lần nữa đã thấy quỷ sai đang lôi mình bay lên trời. Bay được một hồi, quỷ sai thả cô trên một khối đá hình hoa sen. Đúng vào lúc Bunhi đang vô cùng ngạc nhiên, bỗng ở nơi xa truyền đến một chuỗi âm thanh. Bunhi, cô tìm ta làm gì? Bunhi ngẩng đầu lên nhìn, có hai người đàn ông đang đứng trên đình nghỉ mát ở phía xa. Cô tưởng lão già mặc đồ đen chính là Ngọc Đế, lập tức mắng hắn một trận. Cuối cùng cũng gặp được ông rồi, lão già Ngọc Hoàng Đại Đế. Ta mới là Ngọc Đế. Thì ra là ngươi, mặc dù ngươi không phải là một lão già xấu xí nhưng nhìn cũng chẳng đẹp đẽ gì cả. Quỷ sai thấy Bunhi vô lễ như vậy, lập tức bảo cô hành lễ với Ngọc Đế. Nhưng Bunhi không hề để ý đến mấy thứ này, cô trực tiếp nói ra nỗi oan ức của bản thân với Ngọc Đế. Ngọc Đế và Diêm Vương nghe xong, thấy Bunhi vẫn cố chấp với nguyên nhân cái chết của mình như vậy, hai người bèn thương lượng với nhau một hồi, quyết định cho cô thêm 3 tháng dương thọ, để cô tự mình quay về nhân gian tìm kiếm đáp án. Nhưng nếu như đến khi đó cô vẫn không tìm thấy hung thủ đã giết mình, thì sẽ bị đánh xuống 18 tầng địa ngục, khiến cô phải chịu nỗi đau khôn cùng. Hình phạt như vậy, ngươi có chấp nhận không? Ta đồng ý. Sau khi nghe thấy câu trả lời của Bunhi, hai người để cô đứng ở giữa, lập tức thi triển thuật hoàn dương. Bản thể của thiên giới, sự tồn tại duy nhất, thái cực chi lực.
Vì những kẻ dù đã chết nhưng vẫn còn sống, dù sống nhưng vẫn chết đi đó, hãy ban cho họ một cơ thể sống cùng một trái tim mới. Cứ như vậy, cơ thể của Bunhee đã được hồi sinh trở lại. Sau khi trở lại nhân gian, Bunhee thay một bộ y phục quan binh, cô muốn tham dự tang lễ của chính mình để tìm kiếm manh mối, tìm ra hung thủ thật sự. Nhưng giữa đường Bunhee lại va phải vị hôn phu của mình là Joha. Joha nhìn thấy chiếc nhẫn trên tay mình phát ra ánh sáng đỏ, hắn sững người tại chỗ. Trong khi Joha vẫn đang ở đó kinh ngạc, thì Bunhee đã vội vàng chạy đến nơi tổ chức tang lễ. Đến nơi, Bunhee nhìn quan tài đang được chôn dưới đất, trong lòng có chút phức tạp. Lúc này đột nhiên huyện quan bên cạnh đẩy cô một cái, ông ta bảo cô đừng có đứng ngốc ở đây nữa, nhanh chóng lên lấp đất đi. Bunhee lập tức nổi giận lên cãi nhau với ông ta. Lúc này, Unzo đã phát hiện ra Bunhee đang cải trang thành quan binh, các huyện quan ở xung quanh cũng phát giác ra có điều gì đó không đúng, bắt đầu phán đoán thân phận của cô. Bunhee thấy tình hình bất ổn, lập tức ba chân bốn cẳng bỏ chạy. Unzo bực mình về đến nhà, phát hiện Bunhee đã chạy về thay đồ xong hết rồi. Sao công tử lại xông vào phòng của ta vậy? Chẳng lẽ ngài tìm tiểu nữ có chuyện gì sao? Cô đang đùa ta đấy à? Đâu rồi? Y phục cô giấu ở chỗ nào hả? Ngài làm gì vậy? Ở đây à? Quần đâu? Cái tát này áp thẳng lên mặt Unzo, lập tức hiện lên vết bàn tay đỏ rực. Còn ở một bên khác, Joha sau khi gặp được Bunhee, lập tức chạy về nhà tìm một chiếc hộp, lấy ra một bộ đồ màu đen. Nửa đêm, Joha đến một căn nhà ở giữa rừng, cánh cửa chậm chậm mở ra. Joha ngẩng đầu lên, bên trong là một vị vu sư. Đã chuẩn bị xong chưa? Dạ rồi. Không biết tại sao đứa trẻ này lại khiến ta vô cùng mong đợi. Vu sư vừa nói xong, cánh cửa lại từ từ khép lại. Người đàn ông nửa đêm thâm nhập vào bên trong phòng của Bunhee, lôi đoản đao ra, mạnh tay đâm thẳng vào tim của cô. Rất nhanh sau đó Bunhee không còn thở nữa. Người đàn ông lôi một tấm bùa phong ấn linh hồn ra rồi dán lên cổ cô. Tấm bùa rất nhanh đã hòa vào cơ thể của Bunhee. Sau đó người đàn ông ôm Bunhee đến một căn nhà gỗ nằm trong rừng, rồi đặt thi thể cô lên một đài tế. Tiếp đến, người đàn ông tháo tấm khăn che mặt xuống, hắn nhìn khuôn mặt Bunhee rồi từ từ cúi người xuống, hắn vươn tay định chạm vào mặt cô một chút nhưng đột nhiên lại kiềm lại, sau đó lập tức chạy ra khỏi phòng. Lúc này bỗng nhiên sau lưng hắn truyền đến một giọng nói, đã đem về chưa? Dạ rồi. Ma nữ nghe thấy câu trả lời của hắn liền nhấc màn che mặt lên. Lâu lắm không gặp được linh hồn nào thuần khiết như vậy rồi. Nhưng khi người đàn ông đưa ma nữ vào trong căn nhà gỗ, vừa mở cửa ra, gương mặt của ma nữ lập tức trầm xuống. Joha bước vào trong nhìn thì phát hiện, thi thể bên trong phòng đã biến mất không một dấu vết. Ma nữ sắc mặt âm trầm hỏi hắn chuyện này là sao, sau đó Joha lại hoang mang đuổi theo tìm kiếm thi thể của Bunhee. Lúc này Bunhee đang ôm lấy cơ thể bị thương của mình chạy về nhà. Đúng vào lúc cô đang dừng lại để hít thở, đột nhiên có một bàn tay từ phía sau bịt miệng cô lại. Đừng hét, là ta. Unzo đang định hỏi cô là đã xảy ra chuyện gì, Bunhee mơ hồ không rõ nói ra hai từ gì đó rồi ngất xỉu trong lòng anh. Đợi đến khi Joha quay trở lại, ma nữ phát hiện hắn không hề đem theo cô gái kia về, bà ta lập tức cho Joha một bạt tai sau đó mắng chửi hắn một trận. Joha hoang mang muốn giải thích, rõ ràng là con đã đem về rồi, đặt ở ngay đây, nhưng ma nữ căn bản không thèm nghe hắn nói. Ta để ngươi được hưởng thụ cuộc sống vinh hoa phú quý, thế mà ngươi tận lực làm việc cho ta như thế này sao hả? Có phải ngươi đã quên mất bản thân mình là cái thứ gì rồi không? Lại muốn quay về tranh thức ăn với trâu bò như trước kia à? Ngươi có muốn quay lại không? Nghe thấy lời của ma nữ, Joha chớp mắt nhớ lại bản thân mình khi còn nhỏ, vì không có cơm ăn nên chạy đến tranh ăn với bò, rồi bị người khác cười nhạo, lại còn bị chủ nhà đuổi đánh. Tất cả những gì hắn có được ngày hôm nay, thậm chí cả người cha chức cao vọng trọng của hắn đều là do ma nữ ban cho. Và yêu cầu của ma nữ đối với hắn chính là, vào ngày trăng tròn mỗi tháng phải cống nạp cho bà ta một linh hồn thiếu nữ thuần khiết. Ngày hôm sau, Unzo cùng người hầu đến nơi Bunhee bị bắt đêm hôm qua, để tìm kiếm manh mối. Tại nơi đây, Unzo đã tìm thấy một căn nhà gỗ tràn ngập âm khí. Unzo vội vàng xông vào trong nhà kiểm tra, nhìn thấy đài tế ở phía trước vẫn còn lưu lại vết máu tươi mới, anh vô cùng ngạc nhiên. Đây chắc chắn là vết máu Bunhee để lại tối hôm qua, là kẻ nào đã bắt cô ấy tới đây vậy nhỉ? Unzo đang suy nghĩ thì bị thu hút bởi một cây châm mắc ở trong góc. Unzo tiến lên nhìn,
Không ngờ đây lại chính là cây châm anh tặng cho mẹ khi xưa, chính là cây châm ở trên người Bun Hee. Bởi vì lúc ở trên thiên đình, chiếc châm này đã bị phán là vật của âm phủ nên không được phép đem về Dương gia nữa. Vậy tại sao bây giờ nó lại xuất hiện ở đây? Bun Hee đã bị đâm trúng tim nhưng lại được hồi sinh, tỉnh lại, cô không hiểu nổi chuyện gì đang xảy ra. Bun Hee vạch vết thương ra xem thì phát hiện nó đã lành lại, cô vội vàng lao đến trước bàn, cầm lấy một chiếc châm gỗ, sau đó đâm thẳng vào cổ tay của mình. Thấy trên tay chảy ra máu, Bun Hee lau vết máu đi, không ngờ lại phát hiện ra bên trong không hề có miệng vết thương. Bun Hee lập tức bị làm cho kinh sợ, cô bò đến bên cửa sổ, ngước mặt lên trời gào lớn. Rốt cuộc đây là cái chuyện gì vậy lão già xấu xí kia? Nhưng Ngọc Đế không hề có bất kỳ phản ứng nào với lời nói của Bun Hee. Lúc này, quỷ sai tìm đến Ngọc Đế, muốn hỏi nguyên do chuyện này. Ngọc Đế chậm rãi trả lời. Không cần gấp gáp, ngươi sẽ phải bận ngay thôi. Còn ở một bên khác, đang lúc Unzo kinh ngạc khi nhìn thấy chiếc châm cài tóc thì đột nhiên, Đan Seo từ bên ngoài vội vội vàng vàng chạy vào. Đan Seo đưa Unzo đến bên một chiếc giếng khô, miệng giếng được đậy một tấm ván gỗ. Sau khi mở tấm gỗ ra, Unzo phát hiện bên dưới giếng chôn một đống đá màu trắng. Đúng vào lúc hai người đang ngạc nhiên, anh lại phát hiện ra, bên dưới lớp đá lại lẫn một đống xương trắng. Unzo lập tức nhảy xuống hố. Sau một hồi bới móc lật tìm, anh phát hiện bên dưới này ẩn giấu toàn xương người. Unzo lập tức cho người hầu chạy về nha môn gọi quan binh ra, sau đó sai người lôi toàn bộ những thứ bên dưới giếng lôi hết lên trên. Buổi tối, sau khi trở về, Unzo đến tìm Bun Hee, anh nói cho cô biết chuyện anh tìm thấy cây châm gỗ và còn nói rằng, có lẽ căn phòng gỗ đó chính là nơi cô bị ngộ sát. Nói xong, Unzo định lôi cô đến đó để xem cô có nhớ ra được gì hay không. Nhưng Bun Hee lại có một loại cảm giác sợ hãi vô cùng đối với căn nhà gỗ đó, nên lập tức kinh hoàng bỏ chạy. Khi Bun Hee chạy đến một mảnh đất hoang, đột nhiên cô lại nghĩ đến trên người mình xuất hiện cảm giác sợ hãi này, cũng có nghĩa là thực sự có khả năng cô đã chết ở đó. Sau đó Bun Hee chạy lên trấn, âm thầm trộm đi một chiếc đèn lồng rồi một mình đi đến căn nhà gỗ. Sau khi lấy dũng khí, cô mở cửa căn nhà đó ra rồi ngồi lên trên đài tế, rồi lại chậm chậm nằm xuống. Qua một hồi lâu, cô vẫn không thể nhớ ra được điều gì nên định rời đi, nhưng vừa mới bước chân xuống đài tế, Bun Hee không cẩn thận bị vấp rồi va vào chiếc bàn ở bên cạnh. Lúc này, trong đầu cô đột nhiên hiện lên hình ảnh cô giật lấy cây châm gỗ từ trên đầu của một người khác, và chiếc châm đó chính là chiếc châm của mẹ Unzo. Bun Hee vội vàng chạy về, cô muốn nói cho Unzo biết chuyện này, nhưng lại bị Joha đang trốn ở chỗ tối nhìn thấy. Không phải nữ nhân này đã bị mình giết chết rồi sao? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Không thể nào chứ. Ngày hôm sau, Unzo lại đến chiếc giếng khô kia, anh vô cùng kinh ngạc, rõ ràng ở đây có nhiều xác chết như vậy, nhưng tại sao một chút khí tức của linh hồn cũng không có? Lúc này đột nhiên anh nhìn thấy một mảnh vải màu đen ở đống đất bên cạnh, lật tìm một hồi, Unzo phát hiện xung quanh nơi này còn giấu rất nhiều mảnh vải như vậy. Nhìn kỹ Unzo mới biết, thì ra tất cả chỗ này đều là bùa chú màu đen. Dường như lúc này anh đột nhiên nghĩ ra điều gì đó nên vội vàng chạy vào trong rừng. Quả nhiên trên thân cây không xa chỗ đó, cũng có treo những hắc phù giống như đống bùa gần chỗ giếng khô. Unzo tập hợp đống hắc phù lại một chỗ, phát hiện bên trên đánh dấu 8 hướng. Và hiện tại chỉ thiếu tấm bùa hướng Tây Bắc nữa, là thu thập đủ, vậy nên anh lập tức chạy vào rừng tìm kiếm một hồi. Unzo tìm thấy tấm bùa còn thiếu ở trên một cái cây khô, mọc treo leo trên vách đá, anh trèo lên cái cây khô đó định gỡ tấm bùa xuống, nhưng vừa giật được tấm hắc bùa, Unzo lại không cẩn thận bị ngã xuống vách núi. Ma nữ cách đó không xa đã cảm nhận được có người hủy bùa chú của mình, lập tức kinh ngạc lo lắng. Lẽ nào tất cả sắp bị phát hiện rồi sao? Còn ở trên thiên đình, thủy tinh cầu trước mặt Ngọc Đế và Diêm Vương cũng đột nhiên vỡ tan. Ngọc Đế nhìn thủy tinh cầu bị vỡ vụn, lập tức sai Mu Răng đi kiểm tra tình hình. Ở một bên khác, vì không tìm thấy Unzo nên Bun Hee đến chỗ giếng khô tìm kiếm, thì tình cờ gặp được Mu Răng cũng đang đến đây điều tra. Bun Hee muốn hỏi thăm tung tích của Unzo nhưng Mu Răng lại chẳng hề để tâm đến cô, vì vậy Bun Hee chỉ đành tự mình lao vào trong rừng tìm Unzo. Một lúc sau, Bun Hee phát hiện Unzo đã rơi xuống vách đá treo leo bên dưới. Cô lập tức chạy tới chỗ giếng khô, gỡ dây thừng phong tỏa hiện trường ra, định trèo xuống bên dưới để cứu Unzo lên. Nhưng Bun Hee lại không cẩn thận bị trượt chân, cứ thế rơi từ trên xuống. Vào khoảnh khắc cô sắp sượt qua sườn núi, Unzo đột nhiên tóm chặt lấy cô. Sử đạo, rốt cuộc cô đến để cứu ta hay là hại ta vậy hả? Unzo dùng hết sức lực trên người để kéo Bun Hee lên bờ núi, nhưng đột nhiên anh lại nhớ đến hiện tại Bun Hee có một cơ thể không thể chết. Trong khoảnh khắc Unzo bỗng thấy buồn phiền hối hận vô cùng. Sau khi băng bó vết thương cho Unzo xong xuôi, Bun Hee phát hiện có một sơn động ở trên vách đá, nên cô lập tức kéo Unzo vào bên trong động. Thấy Unzo lạnh đến mức liên tục run rẩy, Bun Hee đành bò đến sau lưng anh, định ôm Unzo để giữ ấm cho anh, nhưng Unzo lại ghét bỏ nói rằng người cô còn lạnh hơn. Unzo bảo cô nhanh đi kiếm củi về nhóm lửa. Bun Hee ngồi dậy, sờ sờ hai bên má của mình, cảm thấy rất bình thường mà, đâu có lạnh đâu, nhưng cô cũng chẳng biết làm thế nào, chỉ đành đi xung quanh tìm củi. Nhưng mới đi ra chưa được bao xa, Bun Hee thấy một ông già đang đi về phía cô, Bun Hee bị dọa sợ,
Cô liên tục lùi về phía sau. Ông già nói cô đừng sợ, ông ta chỉ là một nông dân lên núi để đào khoai mà thôi, còn nói nếu như cô gặp khó khăn gì, ông ta có thể giúp đỡ. Nhưng đến khi Moonhee đưa ông ta đến chỗ Unzo, phát hiện ra Unzo không thể động đậy được, ông ta lập tức lật mặt. Ta cảm thấy chúng ta có thể nhóm lửa được rồi. Dù sao ta cũng không thích ăn sống lắm. Ta đặc biệt thích ăn đồ được nướng chín đấy. Không, ta thích ăn sống cơ. Câm miệng cho ta, tên ngu ngốc này. Hu hu, là tôi đã nói cho ông biết mùi vị của gan mà. Câm miệng, câm miệng, câm miệng. Moonhee thấy vậy mới hiểu ra lão già trước mặt này không phải người mà là một con ác quỷ ăn tim gan người ta. Moonhee sợ đến mức run rẩy lùi về sau mấy bước, nhưng lão già lập tức lao lên tóm chặt lấy cô rồi mở rộng chiếc miệng đẫm máu ra. Vào lúc ông ta định ăn tươi Moonhee, thì đột nhiên phát hiện ra trên người Moonhee có một cỗ khí tức đặc biệt. Cái thứ gì vậy? Lẽ nào ngươi không phải người? Lão già vội vàng tiến lên hít lấy hít để. Tại sao cũng không phải là quỷ chứ? Moonhee thấy lão già này dám mắng cô không phải người, lập tức nổi giận đánh ông ta. Ngươi mới không phải người ấy. Lão già đứng dậy, đầu tiên lộ ra một vẻ mặt vô cùng sợ hãi, sau đó lại ngửa mặt lên trời cười lớn. Đúng vào lúc ông ta định lao lên ăn thịt Moonhee, Muzang đột nhiên hiện thân. Sứ giả địa ngục, sao ngươi lại xuất hiện ở đây? Rõ ràng ở đây không thể bị phát hiện mà. Moonhee kinh ngạc hỏi Muzang, lão già này là cái thứ gì, nhưng lão già đó lại nhìn về phía cô, trực tiếp nói cho cô biết. Ngươi sắp xảy ra chuyện rồi. Ngươi sắp xảy ra chuyện lớn rồi. Cái gì cơ? Lúc lão già đang cười như điên, Muzang trực tiếp hạ một đao xuống, trên người lão già lập tức xuất hiện vô số quỷ hồn. Muzang lấy bút phán quan ra rồi hút bọn chúng vào bên trong bút. Sau khi trở về, Muzang đem chuyện đã xảy ra ở Dương Gian báo cáo lại cho Ngọc Đế cùng Diêm Vương. Diêm Vương nói với Ngọc Đế, nay Dương Gian xuất hiện ác quỷ như vậy, xem ra thực sự sắp có chuyện lớn xảy ra rồi. Thế nhưng Ngọc Đế lại vô cùng bình thản nói rằng, không cần lo lắng, chúng ta vẫn còn đứa trẻ đó mà, nó là vương bài của chúng ta đấy. Đến buổi tối, Moonhee cùng Unzo cùng nằm trong sơn động. Moonhee nhìn Unzo đang ngủ say ở bên cạnh, vô thức nhớ lại hình ảnh lần đầu tiên hai người gặp mặt, sau đó cô lại bắt đầu lầm bầm về anh. Sáng sớm ngày hôm sau, Moonhee thức dậy không thấy Unzo đâu, cô lập tức bật dậy gào to. Sử đạo! Ở đây này! Sau khi nghe thấy tiếng của Unzo, cô mới biết là anh đã tỉnh lại rồi. Hai người nhìn thấy sơn động đang sập xuống nên vội vàng chạy ra ngoài. Đúng lúc hai người đang đứng bất lực ở bên vách đá, thì đột nhiên thấy một sợi dây từ bên trên thả xuống. Unzo nhìn lên, thì ra là người hầu của anh đến ứng cứu. Thế là cả hai nhanh chóng trèo lên. Nhưng khi Unzo vừa trèo lên trên xong, đến lượt Moonhee trèo lên, thì người hầu lại thì thầm trong miệng sao sợi dây còn chưa đứt nhỉ. Đột nhiên do kéo quá nhiều nên sợi dây đã bị đứt, Moonhee trong tích tắc cũng bị rơi xuống vách đá. Moonhee! Ma nữ này đang đứng trước bàn thờ hiến tế nhỏ máu của mình lên hai tấm bùa. Sau đó trên lá bùa liền xuất hiện những vệt đỏ. Bà ấy mở chiếc hộp gỗ trước mặt rồi đặt lá bùa lên trên thanh kiếm trong đó, lá bùa nhanh chóng hòa thành một với thanh kiếm. Sau đó bà ấy lấy thanh kiếm ra, đi đến trước bàn thờ hiến tế triệu tập hai con quỷ binh áo đỏ và đưa vũ khí cho họ. Đến buổi tối, hai vợ chồng này ra ngoài thì gặp chuyện ngoài ý muốn. Ngay khi linh hồn họ vừa rời khỏi cơ thể, thì họ quay lại nhìn với vẻ mặt không thể tin nổi. Đột nhiên một sợi dây màu đỏ trói họ lại từ phía sau, một con quỷ xuất hiện kéo linh hồn hai người họ đi ngày càng xa. Lúc này thuộc hạ của ma nữ xuất hiện, một đao tiêu diệt con quỷ kia, sau đó kéo người đàn ông rời đi. Hai tên quỷ sai muốn tiến lên ngăn cản nhưng cũng bị hồng binh quỷ hạ gục. Trong thời khắc nguy hiểm thì Muzang xuất hiện, xông vào đánh nhau với con quỷ. Một con quỷ muốn chạy trốn thì bị trúng một kiếm của Muzang, một con quỷ khác thì lợi dụng cơ hội đem theo người đàn ông chạy trốn về hang động. Ma nữ thấy vậy liền hút hết sinh khí của người đàn ông vào trong cơ thể mình. Mà ở bên này Unzo cũng tỉnh dậy sau cơn hôn mê, liền vội vã lao xuống chân núi tìm Moonhee nhưng tìm một hồi lâu, cũng không tìm thấy bất kỳ dấu vết gì. Moonhee sau khi tỉnh lại thì phát hiện mình đang ở trong một căn phòng xa lạ. Cô bước ra khỏi cửa thì thấy trước mặt là một cái sân rộng. Cô tìm xung quanh căn nhà nhưng không thấy bóng người nào. Lúc cô ấy đến trước một cây trúc, trên cái cây đó có một lá bùa. Moonhee đang định chạm vào thì cha của Joha đột nhiên xuất hiện. Ông ấy to tiếng quát Moonhee tại sao lại đến đây. Lúc này thì Joha từ phía sau nhanh chóng chạy lại. Hóa ra khi Moonhee rơi xuống vách núi thì bị Joha nhìn thấy và cứu.
Joha muốn đưa Bunhi rời đi nhưng cha anh ấy lại giữ Bunhi lại. Cha đang làm gì vậy? Không cần biết là ai đưa về, đã đến đây thì không thể để cô ta đi được. Nghe thấy lời của cha, Joha bước lên phía trước ghé vào tai cha và nói. Bây giờ không thể làm điều đó, lẽ nào cha đã quên lần trước là vì sơ suất của cha, cho nên phu nhân của cha không cẩn thận đến đây, bà ta sau này xảy ra chuyện gì và cha đã phải trả giá như thế nào? Lẽ nào cha quên rồi sao? Nghe thấy lời của Joha, cha cậu ấy ngay lập tức buông tay, Joha liền đem Bunhi rời đi. Lúc này ma nữ nghe thấy tiếng động liền từ sau những cái cây đi ra, cú lừa của Joha với mình đều bị bà ấy nhìn rõ mồn một. Joha muốn tìm người đưa Bunhi quay về, nhưng Bunhi nói mình có thể tự đi về. Vào lúc cô ấy định rời đi thì đột nhiên phát hiện khung cảnh ở trước mặt, rõ ràng là nơi mà mấy ngày trước cùng Unzo đến tìm vị hôn phu của cô ấy. Nhìn thấy Joha, Unzo liền hỏi có phải anh ấy biết mình không? Nhưng Joha nói, hai người mới chỉ gặp mặt một lần ở đám tang lần trước, còn trước giờ chưa từng gặp mặt. Bởi vì Unzo không tìm thấy Bunhi ở dưới vách núi, thế là anh ấy đến một cái giếng cạn để tìm, nhưng khi tìm đến nơi thì phát hiện giếng cạn đã bị lấp. Đến buổi tối ma nữ gọi Joha đến phòng bà ấy hỏi Joha vì sao lại để Bunhi quay về. Joha thấy thế liền nhanh chóng xin lỗi ma nữ. Nhưng lần này Hong Jun không trách phạt anh ấy, thay vào đó bà ta lại thay đổi một thái độ khác, dùng hết lời lẽ để tẩy não anh ấy. Còn nói cho anh ấy biết chuyện Bunhi là bất tử, muốn anh ấy đối xử thật tốt với cô ấy và trở thành người tình của Bunhi. Cô gái này từ khi sinh ra, đây là lần đầu tiên cô hẹn hò với đàn ông. Khi đang ngồi ăn vặt bên đường, thì thấy bên cạnh có một người ăn xin đang muốn xin chút đồ ăn. Cô ấy liếc người ăn xin một cái rồi lại suy nghĩ một chút, sau đó cô đưa đồ ăn của mình cho người ăn xin. Khi người ăn xin định nhận thì cô ấy lại vươn tay để đồ ăn ra xa hơn. Trong lúc mọi người đang kinh ngạc, thì con quỷ ở bên cạnh thấy người phụ nữ này có thể nhìn thấy mình, thì nhận đồ ăn với vẻ mặt không thể tin được. Sau đó người ăn xin nhìn thấy đồ ăn trong tay cô ấy liền nhanh chóng giật nó, rồi quay người bỏ chạy. Joha ở bên cạnh thấy thế liền hỏi cô ấy có ý gì, nhưng Bunhi lại nói năm đó khi cô ấy là quỷ luôn luôn ăn không no, cho nên bây giờ thành người rồi mỗi lần nhìn thấy quỷ thì sẽ cho bọn chúng một chút đồ ăn. Joha vì không thể nhìn thấy quỷ, nhưng nghe Bunhi nói như thế liền sững sờ ngay tại chỗ. Vào lúc Joha đưa cô ấy về thì Unzo cưỡi ngựa chạy đến. Nhìn thấy hai người họ ở cùng nhau, anh ấy với vẻ mặt ghen tị đưa tay ra với Bunhi. Hả? Nhanh lên, về thôi. Bunhi thấy vậy thì lên ngựa cùng Unzo. Sau khi chào tạm biệt với Joha thì cùng Unzo rời đi. Hai người đi được nửa đường, Unzo hỏi cô ấy với vẻ mặt ghen tị. Người đàn ông đó đã quên mất chuyện mình là vị hôn phu của cô ấy, tại sao cô còn phải qua lại với anh ta? Nói xong anh ấy liền nhảy xuống ngựa, Bunhi thấy vậy cũng nhảy xuống, trực tiếp hỏi Unzo một câu hỏi chí mạng. Sử đạo, huynh ghen à? Cái gì? Nếu như không phải ghen thì sao lại làm ầm ĩ lên thế? Không có, ai, sao ta có thể ghen vì người phụ nữ như muội chứ? Nhưng mà, bọn họ đều nói, thích một người thì khi nhìn thấy người đó ở cùng với người khác, thì trên mặt sẽ biểu hiện không vui. Unzo thấy vậy liền tỏ ra vẻ mặt khinh thường. Nhưng lúc này Bunhi lại nói với anh ấy đừng có thích mình, bởi vì bản thân mình chỉ còn lại chưa đầy 2 tháng. Nếu trong vòng 2 tháng cô ấy vẫn không thể tìm ra sự thật, thì cô ấy sẽ phải xuống địa ngục ngay lập tức. Cũng chính là nói, cho dù có tìm được sự thật hay không, muội cũng đều phải rời khỏi nhân gian. Nói xong, cô ấy liền quay người đi vào trong rừng, chỉ để lại Unzo sững sờ ở phía sau. Mà ở bên khác, Joha sau khi trở về, ma nữ liền đi vào phòng anh ấy, muốn hỏi anh ấy kế hoạch tiến triển như thế nào rồi. Nhưng Joha lại trầm mặc không nói. Điều này làm cho ma nữ cảm thấy có gì đó là lạ. Sau khi ma nữ rời đi, Joha nhìn vào bức tranh chân dung của Bunhi, nhớ lại lần đầu tiên hai người gặp mặt, trong lòng chợt nổi lên một gợn sóng. Ngày hôm sau, Unzo đem Bunhi đi mua một bộ đồ mới, sau đó đi đến một cánh đồng đầy hoa thơm cỏ ngọt. Anh ấy nói với Bunhi, vì không thể giữ cô ấy ở lại cho nên muốn dẫn cô ấy đi thăm thú tất cả vẻ đẹp của thế gian này. Hai người ngồi trên bãi cỏ cùng nhau trò chuyện. Unzo nhìn thấy trên đầu Bunhi cài một bông hoa, thì nói với cô ấy, hồi nhỏ anh ấy có một cô bé hàng xóm cũng rất thích cài hoa lên đầu. Khi đó cô bé đó hay thường tìm anh ấy giúp đỡ, anh ấy tuy rằng thấy phiền nhưng vẫn giúp cô ấy. Sau đó cũng không biết cô bé đó biến mất từ lúc nào. Có lần anh ấy nằm mơ thấy cô bé đó biến thành ma nữ, cả ngày nói mình chính là một con ma trinh nữ. Vậy sau khi tìm được mẹ, huynh định làm gì? Ta muốn hỏi bà ấy tại sao khi đó lại bỏ rơi ta. Chỉ vậy thôi. Chỉ vậy thôi. Đáng lẽ là lên thiên đường nhỉ? Cậu bé này đã 8 ngày không được ăn cơm, tuyệt vọng gọi người mẹ trước mặt. Mẹ, con đói. Nhưng người mẹ dường như không nghe thấy tiếng con mình khóc mà chạy ra ngoài cửa.
Nhìn thấy trước mặt là kẻ thù đã khiến cho bà ấy và chồng phải xa cách, bà ấy muốn báo thù nhưng không dám tiến lên, chỉ có thể nhìn hắn ta đi ngang qua với ánh mắt hận thù. Còn đứa bé cứ thế mà chết đói trong nhà. Lúc này Ngọc Hoàng xuống trần vừa đúng lúc nhìn thấy cảnh này, thế là bước lên phía trước muốn làm phép để cứu sống cậu bé. Đúng lúc đó một tên quỷ binh cũng chạy đến muốn bắt cậu bé đi, liền bị ánh mắt của Ngọc Hoàng kêu dừng lại. Từ bây giờ trở đi, cuộc sống của con không còn là của riêng con nữa. Sẽ có một ngày con sẽ nhớ được đoạn duyên phận ngày hôm nay. Nói xong, Ngọc Hoàng bế cậu bé lên trên đỉnh hóng mát. Cũng từ lúc đó Unzo có đôi mắt nhìn thấy âm dương. Sau khi trưởng thành, Unzo vì muốn tìm mẹ ruột của mình, nên đã cùng Bunhee cầm theo lá bùa lụa màu đen mà anh ấy tìm thấy một vị thầy bói ở trong thành. Vốn dĩ chỉ muốn hỏi về nguồn gốc của tấm bùa, nhưng từ đây lại biết được lá bùa này không phải là để trừ tà, mà là để tạo các rào cản tránh sự can thiệp của trời. Vì để tìm ra trong rừng trúc nhà họ Do, rốt cuộc giấu thứ gì, Unzo đã lẻn vào đó. Sau đó anh ấy phát hiện, ở trong điện thờ có lối vào một căn phòng bí mật. Sau khi vào trong, Unzo phát hiện ra có rất nhiều chiếc bình được niêm phong trong căn phòng đó, vì vậy anh ấy đã bí mật lấy trộm một cái bình đem về nghiên cứu. Bunhee nhìn thấy chiếc bình ngay lập tức phát hiện, chiếc bình này chứa đầy âm khí, mà còn bị niêm phong bằng bùa chú, cơ bản là không thể mở được. Thế là hai người lại đem theo chiếc bình đó đến tìm thầy bói, muốn cô ấy mở ra giúp. Thầy bói nhìn bề ngoài chiếc bình, dựa vào cuốn sách cổ mà bà nội để lại, sau khi đọc thần chú thì niêm phong của chiếc bình bị phá vỡ, chiếc bình được mở ra. Một luồng khí màu đen bên trong thoát ra, sau đó biến thành một con quỷ áo đỏ. Thầy bói còn tưởng đây là một vị thần liền quay người cung kính chào hắn ta. Nhưng Bunhee và Unzo nhìn thoáng qua là đã biết, đây là một ác quỷ, thế là lao vào đánh nhau với hắn ta. Đợi tên quỷ binh đó tan biến, ma nữ ở trong mật thất mới nhận thấy sự khác lạ. Linh hồn suýt nữa thì rời khỏi thể xác, ngay lập tức trở nên vô cùng đau đớn. Vào ban đêm, trong điện thờ tổ tiên nhà họ Do có rất nhiều quỷ. Unzo lựa chọn thời điểm trăng tròn, triệu hồi Mu Răng ra và nói với anh ấy về chuyện đó. Sau đó cả hai đã lẻn vào điện thờ tổ họ Do. Những quỷ binh xung quanh điện thờ bắt đầu tấn công hai người. Sau khi đánh nhau với lũ quỷ binh, hai người cùng lẻn vào căn phòng bí mật trong điện thờ. Nhưng khi vừa đi xuống thì nhìn thấy ma nữ đang ở dưới đó. Unzo sững sờ ngay tại chỗ. Mẹ! Bà ta không nói gì đi thẳng đến chỗ của Mu Răng. Làm sao ngươi có thể tìm được chỗ này? Mu Răng thấy thế, ngay lập tức lấy con dao từ trong ngực ra, tiến lên phía trước muốn giết bà ta. Nhưng lại bị Unzo ở bên cạnh ngăn cản lại. Ngươi đang làm gì vậy? Đó không phải mẹ ngươi. Mu Răng muốn đi lên phía trước xử lý với ma nữ, nhưng lại bị Unzo một mực ngăn lại. Mà lúc này ma nữ cũng bắt đầu làm phép, những luồng khí đen lập tức tràn lan ra xung quanh, một nhóm quỷ binh được thả ra ngoài. Ma nữ muốn nhân cơ hội này chạy trốn nhưng lại bị Unzo bước tới và giữ lại. Ngươi chính là con trai của người phụ nữ đó. Mẹ! Ngay sau đó ma nữ và cơ thể mẹ Unzo bắt đầu dao động. Mu Răng bước lên phía trước đẩy Unzo ra, rút dao muốn giết chết ma nữ, nhưng lại phát hiện dao của mình không thể làm hại được đến bà ta. Vào lúc Mu Răng đang cảm thấy rất ngạc nhiên thì ma nữ bắt đầu làm phép, làm cho hai người họ bay ra xa, sau đó vội vàng chạy ra khỏi căn phòng bí mật đó, để Zoha đưa mình chạy trốn khỏi nơi đây. Sau khi trở về, Unzo ngồi xuống đất với vẻ mặt đờ đẫn. Bunhee nhìn thấy Unzo như thế liền đi đến chỗ anh ấy và hỏi chuyện. Lúc này mới biết, hóa ra người mẹ mà Unzo cực khổ tìm kiếm nhiều năm, bây giờ đã bị ma nữ chiếm xác. Ngày hôm sau Unzo tìm đến thầy bói, muốn hỏi cô ấy liệu có cách nào làm cho ác quỷ chiếm giữ cơ thể làm việc ác, có thể nhanh chóng thoát ra không? Thầy bói sau khi tìm trong những cuốn sách cổ, thì nói với Unzo chỉ có cách tìm một cơ thể khác cam tâm tình nguyện để cho ác quỷ nhập vào cơ thể đó, thì nó sẽ từ bỏ cơ thể hiện tại đang nhập vào. Như vậy thì người bị nhập sẽ trở lại bình thường. Sau khi biết tin, Bunhee nhìn Unzo trước mặt mình kiệt quệ cả về thể chất lẫn tinh thần, thì cảm thấy rất đau khổ. Sau đó nghĩ mình chỉ còn 2 tháng nữa thì sẽ phải xuống địa ngục. Vì vậy cô ấy đã đi tìm Zoha, muốn anh ấy mang mình đến tìm ma nữ để trao đổi cơ thể với mẹ Unzo. Sau khi nhờ thầy bói giúp mình giao cho Unzo một bức thư, Bunhee đi tìm Zoha, chuẩn bị sẵn sàng cùng anh ấy đi tìm ma nữ. Nhưng lúc này Zoha lại thấy thương cho cô ấy, nên đã thuyết phục cô ấy từ bỏ cách làm này. Trong lúc hai người đang lôi kéo, thì một đoạn ký ức chợt tràn về trong tâm trí Bunhee. Hóa ra từ đầu, cô ấy không phải bị người khác mưu sát, nhưng mà để bảo vệ Zoha nên đã đỡ một nhát dao thay cho anh ấy, đó là bị người khác giết. Sau khi khôi phục lại tinh thần, Bunhee liền quay người bước đi, tự mình chạy đến hang động nơi ma nữ đang trốn. Ma nữ vô cùng hài lòng với cơ thể bất tử này của Bunhee, bà ta lập tức định triển khai vu thuật để chuyển linh hồn sang cơ thể của Bunhee.
Nhưng đúng vào lúc này, Joha xông vào bên trong sơn động. Đừng để bà ta lừa nữa, kể cả cô có giao cơ thể cho bà ta, mẹ của Sử Đạo cũng không thể sống lại được đâu. Ma nữ thấy chuyện tốt của mình bị hủy hoại, lập tức nổi điên đánh bay Joha, sau đó bà ta lại định tiến vào cơ thể của Bunhee. Lúc này đột nhiên Mu Răng xuất hiện. Anh lôi cây chùy thủ ra, định ra tay với ma nữ, nhưng Unzo đã xuất hiện và ngăn cản Mu Răng lại. Sau đó anh ôm Bunhee vội vàng rời khỏi sơn động. Hai người ngồi dưới một gốc cây, Unzo thấy Bunhee từ từ tỉnh lại, lập tức nói với cô: nếu như phải đánh đổi muội để đổi lấy mẫu thân được trở lại, muội cảm thấy như vậy ta sẽ hạnh phúc sao? Muội không cần phải làm gì cả, giao tất cả mọi thứ cho ta là được rồi. Một người đàn ông độc thân suốt 38 năm trời, sau khi tỉnh lại, phát hiện bản thân đang ở trong một căn phòng xa lạ. Đột nhiên hai đứa trẻ từ đâu xông vào liên tục gọi anh là cha. Đúng lúc người đàn ông đang vô cùng kinh ngạc, thì thấy một người phụ nữ từ bên ngoài bê một mâm thức ăn vào phòng. Bunhee, muội đang mặc quần áo gì vậy? Là quần áo mặc trong nhà đó, còn có thể là quần áo gì nữa chứ? Cái gì cơ? Unzo còn chưa kịp phản ứng chuyện gì đang xảy ra, Bunhee đã nhét đũa vào trong tay của anh, bảo anh nhanh ăn cơm đi, ăn cơm xong còn phải đi đến nha môn đón mẫu thân về nhà nữa. Sau đó, Unzo đầy nghi hoặc đi lên phố, đến quan môn, anh lại vô cùng ngạc nhiên, tên người hầu đan xeo không ngờ đã trở thành Sử Đạo của huyện nha, còn mẫu thân của anh đang được thầy bói dìu đến chỗ anh. Unzo không hiểu chuyện gì, vác theo bộ dạng ngờ nghệch đi theo mẹ về nhà, nhưng đi được nửa đường, vào lúc anh tiến lên ôm mẹ, đột nhiên mẹ anh lại nói với anh: những lời sư phụ đã dạy con, nhất định phải khắc cốt ghi tâm. Vào lúc Unzo đang ngạc nhiên tột cùng thì bỗng nhiên, Ngọc Đế hiện thân, ngài xuất hiện ngay trước mặt Unzo. Unzo kinh ngạc hỏi ngài là ai, Ngọc Đế cũng lập tức nói cho anh biết thân phận của ngài còn nói với Unzo ngài là sư phụ của anh. Nghe thấy lời Ngọc Đế nói, Unzo vội vàng hỏi ngài, nếu như ngài đã là Ngọc Đế, vậy ngài có biết có cách nào có thể cứu sống mẹ anh hay không? Ngọc Đế suy tư một hồi rồi nói với Unzo: ngươi thử nghĩ lại xem, đối với mẫu thân của ngươi, thứ quan trọng nhất là gì? Mặc dù nó không thể cứu sống mẫu thân ngươi, nhưng nó lại có thể giải thoát cho bà ấy. Thứ mẫu thân ngươi thực sự mong muốn là gì? Ngươi cứ suy nghĩ cho kỹ đi. Ngọc Đế nói xong liền biến thành một làn khói trắng, tiêu tán trong không khí. Lúc này, Unzo cũng vừa tỉnh dậy từ trong mộng, anh nhớ lại những lời Ngọc Đế nói với mình ở trong mơ. Unzo lập tức lấy lại cây châm gỗ của mẫu thân mình từ tay Bunhee, sau đó anh cùng Mu Răng lẻn vào nơi ma nữ sống. Dưới sự hỗ trợ của Mu Răng, Unzo hạ quyết tâm, anh dùng cây châm mình tặng mẹ khi xưa đâm vào chính cơ thể của bà. Một luồng khí màu đen chui ra, linh hồn của ma nữ đang vật lộn ở bên trong cơ thể. Sau đó, linh hồn gớm ghiếc đó bị ép phải ra khỏi cơ thể của mẹ Unzo, sau đó lao như điên về phía Bunhee. Nhưng đang định xông về phía trước thì lại bị tiếng hét của Bunhee hất văng ra sau. Mu Răng lập tức ôm trọn ma nữ vào lòng, sau đó dứt khoát đâm một đao vào người cô ta. Trong chớp mắt, ma nữ đã hóa thành một đám khí màu đen rồi tiêu tán vào hư không. Còn vết thương ở trên người mẹ của Unzo cũng liền lại trong tức khắc. Nhưng mà vì linh hồn bị thương nặng, cũng không nói được mấy lời với Unzo thì đã tắt thở, rời khỏi thế gian. Khi ở bên cạnh Bunhee, Unzo đột nhiên nắm lấy tay cô ấy và nói cho cô ấy biết, Mu Răng đã chỉ cách làm sao để điều tra sự thật về cái chết của Bunhee. Chỉ cần bọn họ lẻn vào âm phủ, tìm thấy sổ sinh tử trong hoàng tuyền, từ cuốn sổ đó có thể tra ra được chân tướng cái chết của Bunhee. Thế là hai người họ thảo luận, rồi để cho nữ thầy bói trói tay họ lại với nhau, sau đó buộc một cái chuông rồi làm phép đưa họ xuống âm phủ. Rất nhanh sau đó, hai người họ đã đến một khu rừng ở dưới âm phủ, còn thành công tìm được kho chứa sổ sinh tử. Nhưng trong lúc Unzo mở sổ sinh tử của Bunhee thì phát hiện, hóa ra hung thủ hại chết Bunhee lại chính là cô ấy. Ngay khi anh ấy định rời đi trong sự ngỡ ngàng, thì nhìn thấy ở sổ sinh tử của mình vậy mà cũng xuất hiện ở đây. Ở trên đó viết anh ấy ở tuổi 38 lạc vào âm phủ mà chết. Xem đến đây Unzo chạy như bay ra ngoài, đưa theo Bunhee nhanh chóng quay về. Nhưng khi chạy được nửa đường thì Bunhee đột nhiên vấp ngã. Đợi Unzo quay đầu lại thì Bunhee đã biến mất không thấy đâu. Nữ thầy bói ở trên nhân gian thấy trời đã sáng rồi, tuyệt vọng hét lên gọi hai người. Lúc này Bunhee mở mắt tỉnh dậy, thì thấy Unzo vẫn nhắm mắt nằm bên cạnh khiến cô rất bất ngờ. Cũng lúc này nữ thầy bói cũng phát hiện cơ thể Bunhee ở bên cạnh, cũng dần trở nên mờ nhạt. Cô ấy muốn chạm tay vào lại phát hiện Bunhee đã biến mất không thấy đâu. 10 năm sau, một đứa bé đang chơi trong rừng, một bé trai thấy thế liền chạy lại bắt chuyện với bé gái. Cô nương lớn lên thật đẹp, không biết là con gái nhà ai, có thể nói cho ta biết tên không? Muội nói này Sử Đạo, không phải muội đã bảo không được uống nước sông Vong Xuyên nữa sao, huynh lại uống à?
chắc chết nguội mất rồi. Unzo nghe thấy lời cô bé nói trực tiếp ngã ra đất. Bunhee thấy thế chỉ có thể nhẫn nại nói lại một lần nữa, cho anh ấy câu chuyện năm đó, của một ma nữ tên là Bunhee và Sử Đạo. Chớp mắt một cái, câu chuyện đó cũng kể được 10 năm rồi nhưng Unzo vẫn không thể nào nhớ nổi. Muội nói nhiều năm như thế, lẽ nào huynh vẫn không nhớ ra? Đối với chúng ta mà nói, thời khắc này mới là khoảng thời gian quý giá nhất. Bộ phim đến đây là hết. Ong Mật xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các bộ phim lần sau.